Huấn luyện viên Park khẩu chiến với ông Shin trước bán kết lượt về. Trận ngày mai mang ý nghĩa rất quan trọng. Hợp đồng của tôi với VFF sắp kết thúc. Nếu thua thì đây là trận đấu cuối cùng của tôi trên cương vị huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam. Nếu thắng, tôi còn 2 trận nữa ở chung kết. Tôi nghĩ tuyển Việt Nam đã có sự chuẩn bị tốt nhất để trận đấu ngày mai không phải hối hận, huấn luyện viên Park mở đầu cuộc họp báo sáng ngày 8 tháng 1 tại Hà Nội. Ông Park Hang-seo và huấn luyện viên Shin Tae-yong tiếp tục có cuộc khẩu chiến căng thẳng trước thềm bán kết lượt về AFF Cup 2022 tối ngày 9 tháng 1. Huấn luyện viên Shin Tae-yong hạ quyết tâm sẽ giành chiến thắng ở sân Mỹ Đình trong khi đồng nghiệp Park Hang-seo phản pháo đồng hương Hàn Quốc cần chứng minh bằng hành động, không phải lời nói. Huấn luyện viên Shin Tae-yong và Park Hang-seo đều là những nhà cầm quân có tiếng ở Hàn Quốc. Tuy nhiên, cả hai dường như có một mối quan hệ không thoải mái. Trong cuộc họp báo sau trận hòa không bàn thắng, ông Park cũng xác nhận có vấn đề cá nhân của mình với ông Shin. Quả thực có những vấn đề cá nhân, tại sao các bạn, nhà báo, lại hỏi ở đây, ông Park nói rõ vào thời điểm đó. Đội tuyển Indonesia sẽ tái đấu với chủ nhà Việt Nam trong trận lượt về bán kết AFF Cup 2022 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình vào tối ngày 9 tháng 1. Huấn luyện viên Shin Tae-yong chia sẻ đội tuyển Indonesia không tìm kiếm một trận hòa khi đối đầu với Việt Nam ở bán kết AFF Cup 2022 và hoàn toàn muốn chiến thắng. Sau trận lượt đi, Indonesia đã đáp chuyên cơ riêng đến Hà Nội vào chiều ngày 7 tháng 1 trong khi thầy trò Park Hang-seo phải bay 2 chuyến Jakarta, thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội. Tự tin vào năng lực của học trò, ông Shin bày tỏ, chúng tôi đến đây để giành chiến thắng. Các cầu thủ luôn có sự chuẩn bị tốt để đối đầu với tuyển Việt Nam. Tuy nhiên, ai cũng biết để giành chiến thắng và ghi bàn vào lưới Việt Nam không phải là chuyện dễ dàng với tuyển Indonesia. Các học trò ông Park có hàng phòng ngự rất chắc chắn và vừa lập kỷ lục không để thủng lưới sau 450 phút ở AFF Cup 2022. Đội tuyển Việt Nam đã chơi 5 trận, với 3 trận thắng, hòa 2. Ghi 12 bàn và không để thủng lưới. Tôi đồng ý Việt Nam đã tổ chức phòng ngự tốt trong trận bán kết lượt đi, ông Shin Tae-yong nói, nhưng không phải vì chúng tôi không thể tấn công. Thực tế, tuyển Indonesia rõ ràng đã tạo ra hàng chục cơ hội trong lần gặp nhau đầu tiên. AFF Cup 2022 vẫn tuân theo luật tính bàn thắng trên sân khách nên giả sử đội tuyển Indonesia ghi 1 bàn ở trận tái đấu buộc chủ sân Mỹ Đình phải ghi 2 bàn mới có suất đi tiếp vào loạt trận chung kết. Một cuộc chiến căng thẳng và nóng bỏng sẽ xuất hiện ở sân Mỹ Đình, sau trận lượt đi tại Jakarta các cầu thủ hai đội có những màn va chạm mạnh. Ngay trước giờ bóng lăn còn là màn đấu khẩu của hai nhà cầm quân trong phòng họp báo. Huấn luyện viên Park Hang-seo đã đáp lại sự tin tưởng vào chiến thắng của đồng nghiệp đội khách bằng cách khích tướng đồng hương Shin Tae-yong hãy chứng minh lời nói của mình bằng kết quả trên sân. Ông Shin nói đúng, nhưng tôi nghĩ thế này, huấn luyện viên phải chứng minh bằng kết quả trận đấu chứ không phải lời nói, ông Park không ngại khẩu chiến. Tuy nhiên, thầy Hàn cũng đánh giá cao đội tuyển Indonesia dù ông thường nói mình không quen soi xét công khai chất lượng của đối thủ và ông thích tập trung vào đội bóng của mình hơn. Ông Park chia sẻ, tôi không có thói quen đánh giá các đội bóng khác. Nhưng sức mạnh của Indonesia là có thật và không quên nhắc nhẹ huấn luyện viên Shin Tae-yong đừng nói nhiều, hãy để kết quả chứng minh điều đó. Tôi hy vọng ông Shin Tae-yong sẽ chứng minh những gì ông ấy nói. Nếu tôi thua, tôi sẽ chấp nhận lời ông nói đúng. Nhưng nếu tôi thắng, Shin không thể nói về điều đó nữa, ông Park cứng rắn. Ở lượt đi hôm mùng 6 tháng 1, tuyển Việt Nam hòa Indonesia 0-0 và chịu bất lợi trước lượt về. Quang Hải và đồng đội cần thắng Indonesia để chắc chắn đi tiếp còn Indonesia chỉ cần hòa. Tiếp bước huấn luyện viên Park, lần lượt Shin Tae-yong và Kim Pan-gon đang thành công với tầm ảnh hưởng của mình ở Indonesia và Malaysia. Đây là điều khiến ông Park tự hào trong thời gian cuối của mình ở Đông Nam Á, cùng là huấn luyện viên Hàn Quốc nên việc tôi đánh giá đối phương sẽ không phù hợp. Huấn luyện viên Shin có năng lực và điều này đã được chứng minh trong quá khứ. 2 năm qua, ông Shin cũng đưa Indonesia phát triển vượt bậc. Hôm qua, tuyển Malaysia dưới sự dẫn dắt của một huấn luyện viên Hàn Quốc Kim Pan-gon đã thắng Thái Lan 1-0 ở bán kết lượt đi. Tôi cảm thấy rất tự hào về kết quả tốt của các huấn luyện viên Hàn Quốc ở Đông Nam Á. Trong 5 năm qua, nhờ được sự hỗ trợ của chính phủ và Liên đoàn bóng đá Việt Nam (VFF), tôi đã có một đội ngũ trợ lý tốt. Cũng cần nói thêm rằng kết quả chúng tôi đạt được là giá trị tạo ra từ sự nỗ lực. Tôi luôn cố gắng từng giây, từng phút ở cả đội U23 và đội tuyển quốc gia, giúp từng đội bóng phát triển. Vì vậy việc đánh giá về tôi hay đội tuyển là việc của người hâm mộ. Khi được hỏi nếu AFF Cup áp dụng VAR thì chất lượng giải đấu có thay đổi không, huấn luyện viên Park đồng ý quan điểm. Tôi nghĩ nếu áp dụng VAR thì chất lượng giải sẽ tốt hơn.
Trọng tài cũng là con người, những thời điểm tình huống xảy ra nhanh có thể mắc lỗi. VAR sẽ làm giảm bớt sai sót của trọng tài. Đó cũng là xu thế của bóng đá thế giới. World Cup vừa rồi không chỉ áp dụng VAR mà còn hệ thống máy tính bán tự động. Nếu AFF Cup dùng VAR thì hợp xu thế thế giới và hạn chế sai sót trong các trận đấu. Nói về mục tiêu của tuyển Việt Nam ở trận lượt về, huấn luyện viên Park chia sẻ, ghi bàn hiệp 1 hay hiệp 2 không quan trọng. Điều quan trọng là ghi bàn và thắng trận mà không phải nhận bàn thua. Tôi luôn yêu cầu cầu thủ cố gắng ghi bàn, tận dụng mọi cơ hội họ có. Trận bán kết lượt về AFF Cup 2022 giữa tuyển Việt Nam và Indonesia sẽ diễn ra lúc 19 giờ 30 ngày 9 tháng 1. Cảm ơn bạn đã theo dõi kênh Bóng đá 38. Hãy đăng ký và ủng hộ kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.